Từ năm 2020 cho đến nay, đại dịch Covid-19 đã xuất hiện nhiều nơi trên thế giới, và Việt Nam chúng ta hiện đang đối mặt với đợt dịch thứ tư. Đợt dịch này với biến chủng nguy hiểm hơn, nhanh hơn, phức tạp hơn và khó lường hơn. Bộ Y tế gửi đến người dân thông điệp 5K để mọi người có thể bảo vệ bản thân mình trước đại dịch Covid-19. Thông điệp 5K gồm các nội dung chính sau đây. 1. Khẩu trang. A few moments later. Mọi người hãy nhớ là ở những nơi công cộng luôn luôn phải đeo khẩu trang. Đừng như các bạn trẻ bên trong clip bị nhắc nhở nha. Mà không chỉ bị nhắc nhở nhẹ nhàng như thế đâu, chúng ta còn có thể bị phạt lên đến 3 triệu đồng nếu không đeo khẩu trang ở nơi công cộng đấy. Hiện nay cả CDC và WHO đều khuyến cáo Covid-19 lây qua đường không khí, việc đeo khẩu trang đúng và đảm bảo là vô cùng quan trọng. Với các khẩu trang thông thường, nếu khi đeo không miết kỹ phần mũi và má thì không khí hoàn toàn có thể ra vào qua các khe hở lớn này rất dễ dàng. Và cách đeo thông thường đeo gài vào tai với thời gian lâu sẽ khó chịu và vết hằn sâu lên mặt. CDC khuyến cáo một cách đeo khẩu trang an toàn hơn, đó là sử dụng phương pháp đeo nát tắc, hay còn gọi là thắt nốt và gài để tăng hiệu quả của việc sử dụng khẩu trang, giúp khít hơn phần mũi và má, dễ chịu và không bị vết hằn trên mặt. Nếu chúng ta cảm thấy việc thắt khẩu trang y tế quá rườm thì đây sẽ là những lựa chọn tốt nhất cho bạn. Nó thay thế khẩu trang y tế và phòng chống Covid-19 tốt hơn. 2. Khử khuẩn. Chúng ta luôn bận rộn với công việc và học tập của riêng mình, nhưng việc qua loa về vấn đề khử khuẩn cho bản thân như bạn trong clip là không thể chấp nhận được. Virus corona không được loại bỏ bằng nước, mà nó cần phải có xà phòng và các chất diệt khuẩn khác mới có thể loại trừ được. Giờ chúng ta cùng xem bạn nam còn lại có rửa tay đúng hay không nhé. Wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands. Grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap. Rub your hands, do-do-do-do-do, rub your hands, do-do-do-do-do, rub your hands, do-do-do-do-do, rub your hands. Rinse your hands, do-do-do-do-do, rinse your hands, do-do-do-do-do, rinse your hands, do-do-do-do-do, rinse your hands. Dry your hands, do-do-do-do-do, dry your hands, do-do-do-do-do, dry your. Việc khử khuẩn và rửa tay đúng cách không chỉ giúp chúng ta tránh được virus corona còn giúp chúng ta phòng được rất nhiều bệnh. Đây được coi như là dịp để mọi người có thể thay đổi thói quen của bản thân. Đây là một video giúp chúng ta rửa tay sạch và đúng hơn. Hãy áp dụng và thực hiện theo hàng ngày các bạn nhé. Hiện tại ở một số thành phố có dịch xuất hiện các buồng khử khuẩn toàn thân tại những nơi công cộng. Thế nhưng Bộ Y tế lại khuyến cáo không nên sử dụng bởi vì có chứa ozone là chất gây hại cho sức khỏe con người, đặc biệt đối với người già, trẻ em và những người có bệnh đường hô hấp. Không nên dùng các dung dịch khử khuẩn khi chưa đọc kỹ hướng dẫn sử dụng vì có thể gây nguy hiểm cho trẻ nhỏ và người già. 3. Khoảng cách. Việc gặp lại bạn bè cũ hoặc đơn giản chỉ là bạn bè trong lớp đều khiến chúng ta không khỏi vui mừng và ngay lập tức chạy lại ôm bạn, khoác tay, nói chuyện. Thế nhưng ở những khoảng cách dưới 2 mét là không gian mà virus corona hoạt động nhiều nhất. Và việc không đeo khẩu trang lại tiếp tục cho virus corona thêm cơ hội để lây truyền cho người khác. Hãy đeo khẩu trang ở những nơi công cộng. Và khi gặp lại bạn bè hãy chào nhau đơn giản bằng cách vẫy tay, cười nhẹ. Và đừng quên là ở khoảng cách nhau 2 mét nhé. Khi ở nơi công cộng chúng ta không nên tiếp xúc, đứng quá gần với người khác.
Hãy đứng cách nhau 2 mét khi ở nơi công cộng để bảo vệ bản thân và cũng như những người xung quanh các bạn nhé. Khoảng cách là dựa trên ý thức của mỗi người. Hàng ngày, hàng giờ các kênh truyền thông đều tuyên truyền về việc phòng chống Covid-19. Chúng ta đều biết sự nguy hiểm của nó lớn cỡ nào. Vì vậy, hãy luôn tuân thủ quy tắc 2 mét khi ở bên ngoài nhé. 4. Không tụ tập. Do phong tục tập quán của người dân Việt Nam từ xưa đến nay là bạn bè, hàng xóm thân thiết như một nhà, nên hay có những cuộc tụ tập ăn nhậu. Ở trường bạn bè hay tụ tập để nói chuyện phím. Thế nhưng trong tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp và chuyển biến xấu hơn, Bộ Y tế, chính quyền nhà nước đã hạ lệnh nghiêm cấm tụ tập ở nơi công cộng và mức phạt lên đến hàng triệu đồng đấy. Tình hình Covid ngày càng phức tạp thế nhưng công việc và học tập vẫn phải tiếp tục. Chúng ta có thể học và họp trên các ứng dụng trực tiếp như Zoom, Google Meet. Thực hiện nghiêm việc không tập trung quá 10 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và những nơi công cộng. Mức phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 25 triệu đồng đối với các nhân, từ 2 triệu đồng đến 50 triệu đồng đối với tổ chức. Một số dịch vụ kinh doanh như quán karaoke, massage, vũ trường, tiệm net cũng phải tạm dừng hoạt động. Ở các tỉnh thành đang thực hiện giãn cách xã hội, Bộ Y tế đã đưa ra công văn nêu rõ, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn, uống tạm dừng hình thức phục vụ tại chỗ, tăng cường hình thức bán hàng mang về, đặt hàng và thanh toán trực tuyến. Người giao hàng phải đảm bảo đầy đủ các biện pháp phòng, chống dịch, đặc biệt là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách. Các nhà hàng, kể cả nhà hàng trong khách sạn, được hoạt động nhưng phải bố trí chỗ ngồi thông thoáng, bảo đảm khoảng cách giữa hai bàn là từ 2 mét trở lên và không phục vụ quá 20 người trở lên cùng một lúc. Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng, chống dịch theo quy định của cơ quan y tế. 5. Khai báo y tế. Đa số chúng ta đều là sinh viên xa nhà, mỗi tuần hoặc mỗi tháng đều về quê thăm cha mẹ, người thân của mình. Thế nhưng, việc hạn chế về quê, đi lại giữa các thành phố không chỉ giúp chúng ta tránh được dịch bệnh mà còn giúp được những người xung quanh, gia đình và bạn bè. Hiện tại việc di chuyển từ thành phố này đến thành phố khác là một việc vô cùng nhạy cảm. Khi các bạn di chuyển từ thành phố này đến thành phố khác, các bạn phải chủ động khai báo y tế, không nên che giấu và để bản thân có các biểu hiện của dịch bệnh như bạn nam trong clip các bạn nhé. Hiện nay tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng, giữa các điểm giao nhau của các thành phố đều có trạm kiểm dịch. Khi di chuyển giữa các thành phố, hãy nghiêm túc chấp hành việc khai báo y tế tại các trạm kiểm dịch cũng như khai báo tại nhà các bạn nhé. Hãy khai báo y tế hàng ngày về bản thân và những người xung quanh nếu có dấu hiệu của bệnh nhé các bạn. Ý thức chúng ta càng cao thì chúng ta sẽ sớm ngăn chặn được Covid. Chúng ta có 5 cách để khai báo y tế cho tất cả mọi người. 1. Ứng dụng khai báo sức khỏe toàn dân nCoV. 2. Khai báo y tế trên trang tờ khaiyt.vn. 3. Khai báo trên trang antoancovid.vn. 4. Khai báo trên app Vietnam Health Declaration. 5. Khai báo trực tiếp tại trạm y tế xã, phường. Việt Nam chung tay đẩy lùi dịch Covid-19.